Vừa qua, sự kiện chinh phục ruộng bậc thang đã diễn ra trong không khí sôi nổi với sự tham gia của đông đảo vận động viên và những người yêu thích hoạt động ngoài trời. Cùng đường chạy uốn lượn qua những thửa ruộng bậc thang đặc trưng đã mang đến một trải nghiệm thú vị, nơi người tham gia vừa thử thách bản thân, vừa có cơ hội ngắm nhìn vẻ đẹp thiên nhiên của vùng cao. Mỗi bước chạy là một hành trình khám phá, là tinh thần quyết tâm và sự kiên trì để chinh phục những cung đường đầy ấn tượng. Không chỉ là một hoạt động thể thao, sự kiện còn là dịp để giao lưu, kết nối và lưu lại những khoảnh khắc đáng nhớ giữa khung cảnh thiên nhiên rộng lớn và đầy cảm hứng. Hành trình khép lại với nhiều kỷ niệm đẹp, những trải nghiệm thú vị và tinh thần tích cực được lan tỏa đến tất cả mọi người tham gia.